lại rồi đây. Lâu lắm mới sắp xếp một buổi để quay rồi với nhau. Ôi chết rồi. Chết rồi. Em quên cho con bố. Cái gì đấy? Cái gì của bố vậy? Nhưng mà tôi tìm hiểu đây là cái chuyện gì. Tôi như nào? Rồi lại quay lại. Đợi tí. Hôm nay quay gì nhá? À, chủ đề của ngày hôm nay là những quán mà được mở từ thời kỳ Pháp thuộc. Thế nên là chúng mình ba đứa hẹn nhau gọi OG của hôm nay ăn gì chính là bởi vì chúng mình là người thế hệ cũ. Muốn hẹn nhau hẹn mãi mới được ấy. Thế là hôm nay đi quay. Chủ đề các món ăn từ thời Pháp thuộc. Đúng rồi. Chị xuống đi. Ok, đợi tí nhá. Ủa thế là vẫn về cho con bú. Thôi bây giờ chị lên xe em không là muộn lắm rồi. Mãi mới hẹn được. Để mà trễ hẹn trong tuần sau là mẹ này đẻ đứa thứ 3 đấy. Sợ lắm. Vâng. Nào, đi thôi chị. Hôm nay ăn gì? Ê, đây là điểm đầu tiên. Trong lúc chờ Hạnh về cho con bú thì bọn mình sẽ vào làm một suất bún chả đã. Quán này là có một cái địa điểm mà mình nghĩ là cực kỳ dễ tìm luôn. Bạn chỉ cần gõ trên Google là chân cầu thang E3 Thái Thịnh là ra. Nó là một quán bún chả mà mình nghĩ là chính xác nhất để miêu tả cái chủ đề ngày hôm nay ấy. Tuổi đời của nó là 100 năm và đã truyền từ đời mẹ sang đến đời con. Và hồi xưa hình như mình nhớ không nhầm là như quán này nó ở Mai Hắc Đế. Nhưng mà đến năm 92 thì mới chuyển về đây. Nó sẽ là một cái bắt đầu chính xác cho cái chủ đề là các cái quán mở từ thời Pháp thuộc. Quá. Đây là 2 suất bún chả đầy đủ. Bao gồm chả lá lốt này, chả băm với cả chả miếng. Mình còn gọi thêm cả đây là nem cua bể, cả lượng bún với lượng thịt của nhà này rất là nhiều. Thế bình thường mình đi ăn bún chả thì sẽ thường có chả băm với chả miếng. Nhưng mà bây giờ thì một số quán có thêm chả lá lốt thì quán này cũng có. Đây. Chả bọc lá lốt. Quán này bán một ngày ấy, họ bán là từ 8 giờ sáng đến chỉ 2 giờ chiều thôi là họ dọn hàng luôn rồi, tầm 1 giờ chiều là không còn gì nữa. Nhưng mà thường ấy là một ngày họ sẽ bán khoảng tầm trên dưới 1 tạ bún. Wow. 1 tạ là 100 kg, quán cực kỳ đông luôn. Chúng mình đến vào đúng cái giờ mà cái đông nhất luôn là giờ giữa trưa đấy. Nhưng mà mọi người phối hợp với nhau rất nhịp nhàng mà cực kỳ bận nhá. Nhưng mà không hề to tiếng. Thế là mỗi người sẽ phụ trách một việc ấy. Người lấy bún thì sẽ chỉ lấy bún, người lấy rau sẽ chỉ lấy rau. Người đón khách sẽ chỉ đón khách. Ăn thử nha. Nhưng cái nước mỡ ở trong bún chả này nó đến từ đâu nhỉ? Đến từ cái chả lá lốt hay sao ấy nhỉ? Cái nước hơi mỡ. Nhưng mà ăn thử miếng đầu tiên nhé, cái vị mà cảm nhận rõ nhất đấy là cái vị khói, đúng không? Cái vị khói. Em thích cái vị này lắm luôn đấy. Nhưng mà vị rất ngon nha, vị thịt ngon thật. Vị nước mắm cũng rất là vừa phải, nói chung món bún chả này là cái vị tẩm ướp thịt với cả vị của nước mắm nhỉ, linh hồn. Linh hồn của món bún chả Hà Nội. Thật sự là xứng đáng nha. Biết lý do tại sao mở 100 năm rồi đấy. 100 năm là cái thời, tức là còn cái thời mà ở Hà Nội là đang cái kháng chiến chống Pháp. Là từ đời trước cả đời ông bà mình. Đúng rồi. Chả băm với chả lá lốt đấy, thịt rất là mềm, thơm, tẩm ướp thơm. Và cái kiểu khi mà mình ăn miếng đầu tiên mình đã cảm nhận rất là rõ cái vị khói. Chỉ có cái phần nước chấm nó hơi mỡ một tí. Em còn hay có kiểu là ăn bún chả là em còn hút cả nước mắm này, rất thích, có những hồi còn hút hết rồi. Nhưng mà đúng là về cái nước này nó hơi mỡ này thì mình sẽ không chắc là mình sẽ làm hút hết. Em ăn giống Tây đấy. Thế à? Chị thấy người nước ngoài là thích cái nước mắm chua ngọt này của Việt Nam lắm. Lúc nào ăn cũng phải kiểu hút sùm sụp như là nước canh ấy. Đúng, em chính là kiểu người như thế. Nem cua bể đây là 15.000 một cái. Mình đọc trên báo với cả xem các cái review ấy thì cô Kim Anh, cô chủ quán này, cô kể là tức là các cái nguyên liệu này là đều nhập mới mỗi ngày luôn, và bởi vì thực tế là không có thời gian để mà kiểu để lâu ấy. Thơm thật đấy. Cái vị cua nó rõ nhờ. Thơm nhờ. Còn cái cua nhiều rồi. Thơm thật đấy. Đây là lần đầu tiên thử quán này. Đi qua lúc nào cũng thấy đông, thấy mùi khói nhưng mà không bao giờ nghĩ là quán này kiểu có 100 năm tuổi rồi. Bây giờ kiểu thông tin này bây giờ mới biết ấy. Không phải quán nào có thể có được cái mùi khói mà nó tạo ra cảm giác kiểu hấp dẫn này. Nó khói nhưng lại không khét thì miếng thịt ấy nó không hề bị kiểu bị xém quá là nhiều, nhưng nó vẫn cái mùi khói tổng thể nó vẫn ra được một cái mùi khói. Mà cái này hình như cái gì nhỉ, mình thấy là hình như ở các cái nhà hàng fine dining là hình như họ còn phải có cái gì đấy nó tạo ra cái mùi khói. Hình như có phải kỹ thuật gì đấy ấy. Có kỹ thuật mới tạo ra cái mùi khói y như thế này ấy. Giống hệt như cách mà người ta kiểu hay xào bò hay là cơm rang ấy. Cái mùi khói tự nhiên nó làm cho cái món ăn kiểu tự nhiên nó bị ấn tượng ấy. Từ nãy giờ cái vị khói này nó cứ kiểu bị tác động mạnh vào não bộ của mình ấy. Đâu rồi? Chị ở đâu rồi? Đến đi, em đến rồi đây, nhanh lên còn về cho con bú tiếp nào.
Đây đang ở đối diện quán này, con nghe gì không vậy có tiếng bà ồn gì ơi. nội? Chắc chắn là con mẹ này vẫn đang ở nhà cho con bú. Ôm thế có gì nữa, em đang đứng ôm cột đây này. Đang ôm cột đây, ôm cột. Cột nào? Chị cũng đang ôm cột đây. Thế đâu đâu lại ôm cột, em cũng ôm cột cơ mà, em ôm mà. Ôi gì chứ? À hóa ra là con học trường mầm non Lê Đại Hành. Okay. Thế là tiền một công đôi việc là đáng là đi hẹn quay với mình, nhưng mà xong rồi là nào là cho con bú xong rồi cho con đi học. Thôi đi quay nhanh con nó đi đón. Đúng rồi. Bọn mình quay xong 3 quán ngày hôm nay là đến giờ hẹn đón con đi về đi học về. Địa điểm thứ hai chúng mình muốn đưa các bạn đến ngày hôm nay chắc chắn cũng là một nơi mà có lịch sử hình thành trước giai đoạn kháng chiến chống Pháp, tức là cái thời kỳ Pháp thuộc ấy. Đây là 66 Tô Hiến Thành. Hãy cùng đến với quán bánh cuốn Ba Hoành. Tức là quay trở lại đây bây giờ là phải nạp năng lượng vào để tiếp tục đến quán bánh cuốn, nhưng mà gọi là bánh cuốn, bánh rán, bánh tôm, bánh bột lọc. So với cái nguyên bản thì quán này đã mở rộng đồ ăn ra rất nhiều. Lần cuối cùng mình nhìn thấy cái quán này vẫn ghi là bánh cuốn Bà Hoành, nhưng bây giờ tí nữa mình đi qua bởi vì nó ghi là tổ hợp cái gì? Khu ẩm thực, tổ hợp ẩm thực. Và cái bánh cuốn Bà Hành thì nó nhỏ hơn. Nhỏ xíu ở trên. Xin phép là một miếng thạc Huế nhá. Một miếng thịt nướng nhá. Nhưng cái bánh cuốn này mình gọi là cái bánh cuốn mà kiểu có nhân thịt rồi đúng không? Chứ còn nếu mà ăn nguyên bản ấy là cái bánh cuốn mà hoàn toàn không nhân luôn đấy. Đúng rồi, bánh cuốn Bà Hoành là không nhân đúng không? Không nhân, không chấm đúng không? Lần đầu tiên cả ba chúng tôi được ăn gà cuống. Như đây là đã bị cắt rồi, còn ở trong cái menu mà ở đây cho mọi người tham khảo ấy thì là nó nguyên hình con này. Nên mới đầu nhìn thằng giật của mình tưởng sao có trưng bày con rán rồi. Thế hệ những đứa con đi ăn bánh cuốn, bố mẹ xem bố mẹ cười vào mặt cho. Nó ui, sộc đấy. Mùi cực mạnh. Sộc đấy. Gọi là một tinh túy của ẩm thực. Kiểu sộc mùi tinh dầu ấy, tinh dầu thảo mộc gì. Xin phép là em sẽ ăn một chiếc nguyên bản trước khi cho nước mắm cà cuống vào. Đậm quá. Có nước mắm này màu đậm nhỉ? Trời ơi, lâu lắm rồi ăn bánh cuốn. Đậm nhân quá mọi người ơi. Ủa, ngon đấy. Ngon nhở? Gọi bánh cuốn thì mềm chứ. Còn bánh cuốn ngon. Ê, mình có gắp một cái con này vào đây à? Ăn thế nào đúng điệu ạ? Hình như là chỉ một ít thôi chị ạ. Em cho một cái chân của nó vào đi. Em thử con một cái chân nhé. Công nhận mùi mạnh thật đấy. Ui, thay đổi cục diện luôn. Nó làm cho cái bát nước mắm có một cái mùi khác hẳn luôn đấy. Nó kiểu là thực sự là đây gọi là tác động trực tiếp vào não bộ đấy. Thơm hả? Nó làm thơm. Thơm nhưng có vị à? Có vị đúng không? Thơm không? Ừ. Không có vị gì ạ? Không có vị mùi nặng quá đâu. Đúng rồi. Nhưng mà công nhận là bánh cuốn Bà Hoành này cái vỏ ấy rất là ngon, cái vỏ nó dẻo ấy. Hay là kiểu đúng là đặc trưng ở đây là bánh cuốn kiểu bánh cuốn không nhân ấy, xong rồi để mình chấm đúng không? Nên là cái vỏ của nó rất là đặc biệt. Quán này là chính gốc Thanh Trì đó đấy, người ở làng Thanh Trì từ ngày xưa bán luôn, và tính là khoảng hơn 70 năm. Đúng là ở làng Thanh Trì là đi bán là đi gánh khắp Hà Nội để bán từ thời trước đến năm 54 cơ, 1954 ấy. Thế xong rồi về xong rồi bà thuê mặt bằng ở đúng phố Tô Hiến Thành. Đỉnh quá đúng không? Đúng. Ngay cả cái tư duy chọn mặt bằng bà đã có nhìn trước tương lai. Đây là một trong những con phố sầm uất nhất của Hà Nội. Nhá, đầu tiên đây là bà bán là bánh cuốn Thanh Trì à? Vâng, tức Đây là là gốc bánh cuốn Thanh Trì à? Bảo sao? Bánh cuốn chay ấy, gần như bánh cuốn này. Kiểu để cả một mét không ai ăn từng lớp nữa. Cắt. Hồi bé thích đi nhìn mấy hàng bánh cuốn như vậy. Cái vỏ bánh ở đây hay nhở? Kiểu nó vừa mềm vừa dẻo nhưng lại không bị nát, gắp lên không bị rơi. Cuốn cũng rất là vừa. Bao trọn được rất là nhiều nhân ở trong. Mọi người ăn thấy cái con cà cuống nó hơi mát mát ở lưỡi không? Có phải hơi mát mát không? Hay là chị bảo tưởng. đúng mà. Nó tinh dầu mà, tinh dầu nó hơi cay cay, nó hơi cay cay nhẹ mà, đúng rồi. Cái chả quế đây ngon mà chả nướng hình như ở đây người ta cũng được quạt đấy, chả nướng ngon. Cái mùi đấy nó thơm đặc trưng nhưng mà nó lại không bị làm mình khó chịu ấy nhỉ? Cái này là chấm với cả bánh bột lọc này. Đây cái này nữa Cái này là bánh rán bánh tôm. Ủa, bánh bột lọc ngon đấy. Thấy á? Sao ở cái chỗ mà họ không chuyên bán bánh cuốn mà cái gì cũng ngon à? Cái thịt tôm ở đây họ dùng là cái thịt, cái nguyên là cái miếng thịt tôm nóng luôn ấy. Đây là một cái phiên bản mà một món ăn kiểu biến tấu nhẹ nhẹ so với cái bánh bột lọc gốc của Huế. Bánh này kiểu Hà Nội rồi. Nước mắm nó nhiều tỏi, lọc ngon nhỉ? Ê, chấm nước mắm bánh cuốn cũng hợp nhỉ? Em thấy hợp hả? Tức là về cơ bản là cùng một cốc bánh cuốn, cùng một cốc nước mắm mà nước chấm đồ chiên thì sẽ có thêm dưa bóp. Chấm bánh cuốn thì có thêm chả, còn chấm bột lọc thì có thêm tỏi. Ôi, quán này xịn đến mức mà mọi người còn nhớ cái đợt mà hội nghị thượng đỉnh mà Mỹ Triều Tiên mà tổ chức ở Hà Nội không? Tức là món này là một trong số các món được chọn để làm trong cái tiệc chiêu đãi. Ngon quá.
Cái bánh tôm ở đây cũng ngon đấy. Họ làm giòn tan ở tất cả các cạnh của cái miếng này luôn đấy. Chứ nó không bị nó sẽ không bị kiểu bị cứng ở viền. Thế là ăn cái bánh tôm ở chính gốc Hồ Tây ấy, mình còn đôi khi mình còn cảm thấy là họ dán là nó cứ bị các cái viền nó cứ bị quá cứng ấy. Thì ở đây toàn bộ cái phần bánh này đều giòn tan luôn. Ráo dầu ha. Món là mình thấy không thích nhất đấy là bánh rán mặn vì nó bị nguội và nó bị ỉu. Ôi dầu. Bị dầu nữa. Nó bị mềm quặt ra nữa. Các món kia mình ăn mình có thể hoàn toàn đánh giá 8 điểm. Nhưng bánh rán mặn thì nó bị tụt hẳn, nó rất là món khác. Nó bị nguội. Dù nó vẫn giòn nhưng mà nguội này, ngấm dầu này, tất cả các thứ mình có thể cảm nhận, nó ngửi thấy là đó là mùi của dầu. Đúng, không có mùi nhân. Không dậy cái mùi thịt với cần bông nhĩ bên trong ấy. Đến đây top 1 chúng mình nên gọi bánh cuốn. Sau rồi là nó bột lọc, bánh tôm. Có thể thử món cá cuốn để biết mùi. Ngoài ra thì nước ở đây cũng đa dạng và cũng khá ok. Với các bạn là quán này chuyển mình trở thành một cái kiểu khu ẩm thực ấy, bán rất là nhiều thứ khác nhau. Một combo bánh cuốn nhân với chả và thịt nướng là 65.000, bánh tôm là 18.000 một chiếc, bánh bột lọc 8.000 một chiếc, bánh rán mặn 8.000 một chiếc. Những cái bọn mình gọi hôm nay ở đây là những thứ mà kiểu chấm được với nước mắm nên là gọi thành một combo, chứ còn thực ra là nó có nhiều món khác. Thậm chí ở đây bán cả bún riêu, Bánh giò, bánh rán có hết. có cả cái món mà mình ăn lúc đầu là món bún chả. Bún chả có luôn. Chúng mình đã có mặt ở một quán cà phê. Quán này là một quán mà chính là lý do tại sao mà hôm nay có chủ đề này, tức là nó có cái tuổi đời từ năm 1936. Nhưng mà cái mặt tiền quán rất là nhỏ cho nên mình đi qua mình sẽ không để ý và nó cũng không quá là trang trí cầu kỳ ấy. Nên sẽ đi qua nhiều khi là lầm tưởng là một cái tiệm gì đó, không phải là quán cà phê. Nên bây giờ chúng ta sẽ vào thử nhá. Trông là nhỏ nhưng mà bên trong có vẻ là sẽ có nhiều bất ngờ đấy. Tức là họ nói nguồn gốc nhất cái giống hạt Robusta thì là lấy ở Buôn Ma Thuột, còn nếu như Arabica là lấy ở đây, Sơn La, Điện Biên, và cái đấy Mocha ở đây là Đà Lạt. Đấy, chúng ta biết luôn nguồn gốc của các loại hạt. Mocha ở đây là ngon nhất. Đó. Wow. Thì mình thấy kiểu cuộc sống của mình ở thủ đô mang tiếng mình là người sinh ra lớn lên đây, mình không biết gì về Hà Nội luôn ấy. Gần đây rất hay xem vlog của người nước ngoài làm về Hà Nội, mình mới bắt biết là hóa ra nơi mình sống có thật nhiều thứ hay ho như thế này. Đây chính là lời phát biểu của một người đã từng rất là thán thường khi lại nói là Hà Nội chẳng có gì quay cả. Bây giờ bảo là ở Hà Nội ăn mấy cái đấy chán chết, chẳng có gì hay để làm. Sau cùng trong mấy tháng gần đây rất hay xem vlog của người nước ngoài đi Hà Nội ấy. Và mình phát hiện có đầy chỗ mà cái đi qua không biết tỷ lần không bao giờ vào. Cà phê chill chill nhưng mà gọi ra mình nghĩ phải mấy trăm nghìn tiền cà phê, phải gọi nhiều, gọi hẳn 4 cốc sữa chua cà phê. Tức là ngày xưa thì là quán nổi nhất với các cái vị cà phê nguyên bản, nhưng mà gần đây thì khi mà đổi mới thêm nhiều món mới thì sữa chua cà phê trở thành một trong những món mà không gọi là kiểu must try ấy, của khách khi đến đấy. Nhưng mà mọi người đừng vội đánh giá là tại sao mà quán cà phê gọi sữa chua, bởi vì bọn mình đã gọi hết menu nhưng mà sữa chua trước cho nó mát. Thành lọc nhá. Nhưng mà sữa chua cà phê đây hay lắm nhá, ở trên có lớp bọt cà phê, còn ở dưới là cái cục là sữa chua kiểu sữa chua đóng đá ấy. Cô kiểu nguyên tảng xong người ta xúc ra ấy nhỉ? Có người đá. Đây này. Đây. Đó. Đây là trong cốc mình, mọi người thấy không? Đúng là quán chuyên cà phê nha. Mặc dù là cho sữa chua vào nhưng cà phê vẫn rất mạnh. Mà hình như ở đây người ta chỉ cho thuần sữa chua với cà phê thôi, không có sữa đặc ấy. Nên là nó chỉ thuần túy là vị cà phê chua với cả sữa chua thôi. Vị cũng cơ bản. Không phải là có cái gì kiểu quá bị kiểu gây wow hoặc là khó đoán ấy. Nên là nói chung là kiểu để giải khát thì mình thấy được. Nhưng mà cái đặc biệt là cái chất sữa chua ở đây ấy. Bình thường người ta không có làm cái sữa chua kiểu như này. Nó đặc vào nhưng mà nó là không bị châm đá ấy, kiểu vậy. Trước khi đến với verdict của ngày hôm nay chưa có mặt đây thì chúng tôi đã có cà phê cốt dừa. Đây là mocha nâu đá. Nâu đá đúng rồi. Còn đây là cà phê muối. Ok, chúng ta thử mocha. Kết cấu thì bên trên nó là có lớp bọt cà phê trông rất ấn tượng và tự vẽ. Cà phê muối. Cà phê rất là thơm, đậm đà. Cái ly này của em á, em đang sử dụng nó rất ngọt nhưng nó không bị quá ngọt, nó lại rất thơm mùi dừa. Ngon à? Thơm mùi dừa, ngậy nữa chứ. Cái cà phê muối này thì nó không mặn nhiều như là cái cà phê muối ở Huế. Tức là cái mùi vị cà phê vẫn rất là mạnh. Tức là các cái vị cà phê đều rất là mạnh và kiểu nó rất là rõ ràng. Thế nhưng mà các bạn ở cái tầm là mình chưa hiểu lắm về cà phê thì có thể dùng cái từ là để tả cái vị cà phê rất là rõ đấy. Mình uống cà phê muối ở Huế thì mình thấy là cái độ mặn của nó cực kỳ rõ luôn. Thì ở đây cái sự đắng và thơm của cái hạt cà phê vẫn là cái mà mình thấy chuẩn nó rất là hơn hẳn. Em giải thích cho chị như nào là mocha, hạt mocha đi. Bởi vì là ở đây lúc nãy chủ quán có nói bọn mình là
mocha. Hạt mocha là cái hạt rất là đặc biệt của quán. Mocha đó là một cái dạng hạt, nó có thể gọi là nữ hoàng cà phê, bởi vì nó là một cái dạng hạt mà kiểu cao cấp, trong nhóm cao cấp hình như là nhất của hạt Arabica ấy. Thế là Khái mình thấy, mình không biết là hạt cụ thể như nào, nhưng mình thấy với mức giá ở đây nhá, thì mình thấy mocha đã riêng mocha được chia là 3 loại rồi, là mocha ngon, mocha rất ngon và mocha đặc biệt. Mocha đặc biệt nhất là 700, mocha ngon rất ngon là 600 và mocha ngon là 500. Không có loại nào là không ngon hết. Đúng, Mọi thứ luôn đi. chỉ có loại đặc biệt hơn thôi. Cà phê cô dừa của em cũng ngon nhá, mọi người thử đi. Nó kiểu rất là thơm và nó ngậy nhưng mà nó lại không bị ngọt quá. Wow. Wow à, wow à. Thơm Wow, chưa? wow, wow. Wow à. Wow nha. Nhờ, Nó không giống với những cái cà phê Đúng. cốt dừa bình thường mình Chính uống. xác, Đúng. không hề giống. không giống chút nào. Nó là cà phê sữa dừa thì đúng hơn. Đúng không? Nó là sữa dừa ấy. Cái mùi dừa nó rất thơm nhưng lại không bị lấn át cà phê, xong nó lại không bị tạo cảm giác khó chịu nhé. Nó ngậy ý. Nó ngậy mà nhưng lại không bị quá ngọt. Các bạn uống cái cà phê cốt dừa mà uống ở cà phê cộng ấy, các bạn sẽ thấy là đôi khi là cái Nhiều sữa, đúng nó không? bị nhiều sữa và nhiều cái sữa dừa ấy, là sẽ thấy bị quá ngọt. Nhưng mà mình thấy ở đây là cái vị cà phê vẫn chính xác. Đã gọi là cà phê thì cà phê phải là cái vị mạnh nhất. Cái tổng thể cà phê nó lại rất hài hòa với cái vị dừa. Tức là mọi thứ như kiểu là cà phê và dừa rất rõ ràng, dừa rất thơm đúng chất của dừa, nhưng mà nó lại không bị kiểu gây hay là lấn át khó chịu vị cà phê, mà cà phê cũng rất mạnh mà lại không bị lấn át vị dừa. Rồi trong 3 món nhé, em lại đánh giá thấp nhất cái này. Cái muối ấy, cà phê muối ấy. Đây là cái mà em rất thích cái vị cà phê muối mà em đã từng muốn uống ở Huế. Và đấy là em nghĩ là lý do tại sao cà phê muối ở Huế Nó nổi lại- bật được chính là bởi vì là nó phải là cái vị như thế. Phải Còn đây khác là bọt cái nhau, đúng không? còn cái này mình thấy là nó đang bị không đúng lắm so với bản cà phê muối ở Huế. Thế thì cái ngon nhất chắc chắn là cái này, Màu đen này. cà phê cốt dừa. Cái mocha này là một cái mình thấy uống kiểu vị hay. Cái vị cà phê nó tỏa ra, bung ra ở trong miệng lúc mà uống vào ấy nhỉ, đậm trong mùi thơm. Ôi đồ nó đang lan tỏa. Rất kiểu chua ngọt này, đang kiểu lan ra. Nhưng mà mọi người thấy say không? Cũng nhiều là tay nhá, uống vừa nha. Em Bắt đầu mùi cười rồi đấy. Mình hôm nay ăn như kiểu ăn buffet cà phê. Tình cờ trong lúc chờ cà phê phin chảy ra thì chúng mình gọi thử cái này là Sữa chua, chanh leo và xoài, mix hai loại, hoàn toàn là chanh leo tươi và xoài tươi. Thật sự là wow nha. Wow. trong bối cảnh đang hơi say cà phê thì cái này thật sự là bừng tỉnh trở lại. Ôi, cái sữa chua ở đây nó rất là ấn tượng ấy. Ăn như kem nhưng mà nó lại không giống kem. Tức là nó đủ cái độ kết dính để cho nó không kiểu bị quá lỏng như là cái sữa bình thường, nhưng mà nó lại không bị răm đá. Mà chắc hẳn là họ phải rất tự tin về cái thành phần sữa chua cũng như là hoa quả tươi, cho nên họ không cần thêm sữa đặc. Nhưng mà đây là hoa quả tươi thì lần đầu ăn kiểu này luôn. Cái này ngon nha. Bây giờ chúng mình sẽ đến với món vedette. Bản thân mình thì không phải là team của cà phê đen, thế nhưng mà lại rất thích nhìn những cái giọt cà phê nó chảy xuống ấy. Đây thấy Kiểu cà phê phin ấy, trông nó rất là Hà Nội, trông nó rất là Việt Nam ấy. tức là nếu như mà các bạn phải là một người kiểu rất là nhiều dư dả thời gian thì các bạn mới có thể ngồi chờ được cà phê phin này. Người ta cho Đấy. mình một bình nước để mình châm luôn. Hay. Bao nhiêu năm mình quen với cái kiểu là kiểu uống cà phê rất nhanh, tức là cái việc mà gọi đồ rồi pha chế mọi thứ đều kiểu làm bằng máy móc và nó cực kỳ nhanh ấy. Chỉ trong khoảng chưa đến 5 phút là mình đã đồ uống và mình mang đi. Rất ít khi mình kiểu ngồi lại và kiểu ngồi chờ đến kiểu phải đến 10-15 phút mình có đồ uống như này. Thơm đấy, mở ra một phát là mùi lan tỏa luôn. Mình là không uống được cà phê đen nhé. Đắng. Nhận đắng thật. Nhưng mà cái này mà thêm một ít đá nữa thì ngon. Nhưng mà có phải hơi loãng không? Tại vì mình cho hơi nhiều nước không? Tại vì bình thường em Đúng rồi, thấy bình thường là mình đúng người ta rồi. chỉ uống từng này thôi. Chứ cái lượng nước, bởi vì bình thường anh là cũng uống nước rất nhiều, lượng nước rất nhiều luôn đấy, nên là Nó loãng bớt ra. nhiều nước này. Mình không thử chứ mình thấy mùi rất là thơm. Bọn mình là những cái tay mà rất là tay mơ, không có am hiểu gì về cà phê cả. Bọn mình chỉ tò mò với một quán mà rất là lâu kỳ và rất là lâu đời ở Hà Nội thôi. Cho nên nếu ngày hôm nay bọn mình có phát biểu cái gì mà chưa đúng về cà phê thì mong các bạn hoan hỉ nha. Chúng ta đến đây là tận hưởng không gian và cả đồ uống, tất cả các món đồ uống chứ không chỉ đơn giản là cà phê. Mình thấy là trong 3 quán đi thì quán này là quán giữ được cái cảm giác Hà Nội xưa nhất. Nó tức là họ có cải tiến ở rất nhiều khía cạnh, ví dụ như là về menu rồi là về cái chỗ ngồi bàn ghế các thứ thì chắc chắn là nó cải tiến nó rất là nhiều so với xưa, nhưng mà về cái cảm giác tổng thể ấy, thì mình thấy là ngay từ khi bước vào đây là quán nó có cái cảm giác chính xác về Hà Nội quả thứ nhất luôn đấy. Đúng, nhưng mà không ngờ là cái mặt tiền của nó rất là bé và Nhưng mà bên không trong giống lại, một quán cà phê. nhưng bên trong lại rất là rộng, và mình nghĩ là đây là cái quán mà người nước ngoài sẽ rất là thích. Đúng, người Việt Nam và người Hà Nội chúng mình còn rất là thích. Đúng rồi. Cái quán này xuất hiện ở cái giai đoạn đầu khi mà người Hà Nội bắt đầu tiếp xúc với cà phê, khi mà thực dân Pháp mang cà phê đến đây để trồng
thì trồng ban đầu ấy là để phục vụ xuất khẩu hoặc là cho cái lính Pháp, nhưng mà bởi vì chính người dân Việt Nam ấy cũng thích nó, thế là mới đem về đây mới sử dụng luôn. Và quán này là cũng có thể gọi là một trong số những quán đầu tiên tiếp cận với cái trend cà phê ở cái thời điểm những năm 1930 ấy. Số ngày hôm nay kết bằng một quán cà phê mà mình thấy rất là ưng ý luôn. Vừa rồi ấy, không biết mọi người có để ý không, là có một cái cuộc tranh cãi về việc là có những người mà từ ở nơi khác đến sống và lại nói rằng ở Hà Nội rất nhàm chán, xô bồ và không có nhiều thứ để chơi. Thế nhưng mà mình nghĩ là ở thành phố lớn nào cũng thế thôi. Nếu như mà mình chỉ tìm hiểu bề nổi thì sẽ thấy thành phố nào cũng giống thành phố nào. Nhưng mà mình có thể đi sâu vào những ngóc ngách, ví dụ như quán cà phê này thì mình sẽ thấy là mỗi một thành phố sẽ có một cái nét rất là riêng và một cái nét rất là đặc trưng. Như là ở Hà Nội với cái nét như là ở quán cà phê này thì mình rất là thích. Hy vọng là trong tương lai chúng ta sẽ có thể tìm ra nhiều quán như thế này nữa. Em bắt đầu nhìn cái bóng đèn trước mặt nó là nhân 2 rồi. Ôi dồi ôi, thế á? Thật á? Đấy, say lắm rồi. Thôi cắt máy nhá. Nếu mà bọn mình tìm được quán nào hay hơn thì bọn mình sẽ chia sẻ với các bạn tiếp. Còn bây giờ thì bye bye. Gặp lại các bạn, nếu các bạn muốn chúng mình xuất hiện trong số tiếp theo này, hãy khơi comment gợi ý chủ đề. Một năm sau nhá. Anh để đường thứ 3. Hôm nay ăn gì?